Một ngày cha ông vang danh núi sông, một ngày đất nước đứng lên thanh bình, ngày dựng xây cùng bao cánh tay, ngày hôm nay bước lên cùng anh em, mình đã là xưa ra trên đất nào, giờ đây đã hóa những thân lô vàng, người vào trong từng trang sai thơ. Lê Văn do tập thể Công an xã thể hiện. Xin mời quý vị cùng lắng nghe.